여러분 안녕하십니까? 이번 시간에는 제11과 날씨를 공부합니다. 이번 시간에도 열심히 공부합시다. Các bạn thân mến, chủ đề bài học ngày hôm nay của chúng ta là thời tiết. Sau bài học này, các bạn có thể miêu tả về thời tiết, điều kiện khí hậu ở các mùa bằng tiếng Hàn Quốc. Và các bạn cũng sẽ học được mẫu câu nói về dự định, kế hoạch. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung về từ vựng. Ở phần bài học từ vựng ngày hôm nay của chúng ta, các bạn sẽ học các từ mới, chỉ mùa, các từ thể hiện về điều kiện thời tiết và nhiệt độ. Trước khi vào bài, các bạn hãy xem sách để có thể phát huy hiệu quả nhất nội dung bài học. 봄, 여름, 가을, 겨울, 따뜻하다, 덥다, 쌀쌀하다, 춥다, 비가 오다, 비가 내리다, 비가 그치다, 눈이 오다, 눈이 내리다, 눈이 그치다, 맑다, 흐리다, 바람이 불다, 구름이 끼다, 해, 태양, 비, 눈, 구름, 기온, 영상, 영하, 도. Các bạn thân mến, các bạn đã nhớ được những nội dung từ mới mà chúng ta vừa học trong bài hay chưa? Các bạn hãy thử nghe tôi và cô Kim sử dụng các từ mới đấy trong đoạn thoại sau nhé. 김 선생님, 한국은 요즘 무슨 계절입니까? 한국은 요즘 여름입니다. 아, 한국은 여름에 보통 날씨가 어떻습니까? 아주 덥고 비가 자주 옵니다. 네, ở Việt Nam điều kiện mùa hè cũng tương tự như là ở Hàn Quốc các bạn ạ, thời tiết nóng. Tuy có điều rằng là ở Hàn Quốc thì không ẩm như bằng Việt Nam. Tuy nhiên rằng là ở hai nước thì đều rất là nóng. Thế và các bạn hãy luyện tập nhiều với phần từ vựng hôm nay chúng ta đã học nhé. 봄, 여름, 가을, 겨울, 따뜻하다, 덥다, 쌀쌀하다, 춥다, 비가 오다, 비가 내리다, 비가 그치다, 눈이 오다, 눈이 내리다, 눈이 그치다, 맑다, 흐리다, 바람이 불다, 구름이 끼다, 해, 태양, 비, 눈, 구름, 기온, 영상, 영하, 도. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung ngữ pháp ở trang 233 sách giáo khoa. Nội dung ngữ pháp thứ nhất trong bài ngày hôm nay sẽ là mẫu câu, động từ, tính từ cộng với cô. Và các bạn sẽ nghe cô Ân Kiêng giải thích nhé. 비가 오고 바람이 불어요. 집이 크고 멋있어요. 흐엉 씨는 베트남 사람이고 은경 씨는 한국 사람이에요. 같이 봅시다. 비가 옵니다. 비가 와요. 그리고 바람이 불어요. 와요. 비가 와요. 그리고 바람이 불어요. 문장이 비가 와요. 그리고 바람이 불어요. 두 개입니다. 두 문장을 한 개로 합칩니다. 자, 와요는 사전에 무엇이 있습니까? 오다. 오다가 있습니다. 네. 그리고는 뺍니다. 이거 같이 오고 네. 바람이 불어요. 네. 자, 집이 크고 멋있어요. 집이 큽니다. 커요.
멋있어요. 문장이 두 개입니다. 하나입니다. 문장이 자, 두 개인 것을 하나로 만듭니다. 집이 크다. 그리고 크고 멋있어요. 네. 흐엉 씨는 베트남 사람입니다. 은경 씨는 한국 사람입니다. 네. 입니다. 그리고는 입니다. 그리고는 이고라고 씁니다. 네. Các bạn nhìn thấy ở đây phần ví dụ này cô Hedan đang hướng dẫn cho các bạn ý nghĩa thứ nhất của cô nối động từ nọ với động từ thứ kia và thể hiện gì đây ạ? Hai nghĩa đồng đẳng. Đấy, thí dụ như là trời mưa và gió thổi, hai hoạt động đồng đẳng. Thế tôi là người Việt Nam còn cô ấy là người Hàn Quốc, đấy là hai nội dung đồng đẳng. Các bạn sẽ xem tiếp nhé. 네. 자, 고 어떻게 씁니까? 봅시다. 고 앞에 아, 으가 없습니다. 그럼 가다, 있다, 알다 받침이 없습니다. 받침이 있습니다. 르 받침입니다. 모두 고입니다. 네. 가다, 가고, 있다, 있고, 네. 알다, 알고입니다. 네. Ở phần này cô Hedan đang hướng dẫn với các bạn là cô ấy thì gì đấy ạ? Phía đằng trước động từ của nó có hay không có bắt chim là không có sự thay đổi. Động từ có hay không có bắt chim thì chúng ta đều dùng luôn với cả cô. 네. 오늘 날씨가 어떻습니까, 선생님? 날씨가 맑고 따뜻해요. 네, các bạn nhìn thấy đấy ạ. Ở đây 날씨가 맑고 따뜻해요 tức là gì đấy ạ? Thời tiết thì rất là bầu trời thì rất là sáng rõ và thời tiết thì ấm áp. Hai cái nội dung ấy nó đồng đẳng với nhau. Như vậy có nghĩa là chúng ta sẽ sử dụng trong các câu có tính chất liệt kê. Các bạn nhớ nhé, cô là để liệt kê nội dung này, liệt kê nội dung khác, liệt kê nội dung khác nữa. 네. 손을 씻고 밥을 먹어요. 네. 쇼핑을 하고 집에 갔어요. 자, 이것은 손을 씻습니다. 먼저 손을 씻습니다. 나중에 밥을 먹어요. 네. 손을 씻고 밥을 먹어요. 네. 오전에 쇼핑을 합니다. 10시에 쇼핑을 합니다. 1시에 집에 갔어요. 먼저 쇼핑을 합니다. 하고 나중에 집에 갔어요. 네. Ở màn hình này cô Ân Kiêng đang hướng dẫn cho các bạn ý nghĩa thứ hai của cô. Tức là lúc nãy chúng ta vừa nói ý nghĩa thứ nhất của cô là nghĩa gì đấy ạ? Đồng đẳng, liệt kê, đúng không ạ? Còn ý nghĩa thứ hai này là nghĩa có trật tự thời gian. Đứng đằng trước sẽ là hành động diễn ra trước, sau đó mới đến hành động thứ hai. Đứng đằng trước là hành động diễn ra trước và sau đó là hành động diễn ra ở thứ tiếp theo. Vậy các bạn hãy nhớ nghĩa của cô là nghĩa và rồi, có nghĩa là gì đấy ạ? Liệt kê có tính chất đồng đẳng. Đấy, hoặc là gì đấy ạ? Về trật tự thời gian, cái đứng trước cô là diễn ra trước, cái đứng sau cô là diễn ra sau. Để thầm. Nội dung ngữ pháp thứ hai trong bài ngày hôm nay chúng ta sẽ học đấy là các tiểu từ 부터, 같이. Hai tiểu từ này thường xuất hiện chung với nhau, tức là xuất phát điểm và đích đến. Xuất phát điểm của gì đấy ạ? Thời gian và đích đến của thời gian. Chúng ta thường có cái nghĩa tương đương là từ đâu đến đâu hoặc là từ khi nào đến khi nào. Các bạn sẽ xem cô Ân Kiêng hướng dẫn nhé. 3시부터 5시까지 운동을 합니다. 네. 12월 20일부터 겨울방학입니다. 네. 어제는 밤 12시까지 공부했습니다. 네. 운동을 합니다. 언제 운동을 합니까? 3시, 5시. 네. 어떻게 이야기합니까? 3시부터 5시까지 운동을 합니다. 네. 겨울방학입니다. 언제? 12월 20일부터 겨울방학입니다. 네. 어제는 공부했습니다. 언제? 밤 12시에 잤습니다. 밤 12시까지 공부를 했습니다. 네. Như các bạn đang nhìn thấy ở trên màn hình này, với cái câu này thì chúng ta có gì ạ? Từ chỉ thời gian cộng với cả 부터, có nghĩa là gì đấy ạ? Từ thời điểm nào. Còn với cái câu này thì chúng ta có từ chỉ thời gian cộng với từ 까지, có nghĩa là đến cái thời điểm nào. Như vậy các bạn nhớ 부터 và 까지 có thể đứng tách rời trong hai câu khác nhau, có thể chỉ xuất hiện một trong hai đối tượng này. Thế còn trường hợp trên này là xuất hiện cả 부터, xuất hiện cả 까지, có nghĩa là gì đấy ạ? Từ thời điểm nào đến thời điểm nào. Để chúng ta sẽ xem tiếp phần nội dung khác nữa. 네, 제가 꼭 은경한테 물어보겠습니다.
한국 사람들은 회사에서 보통 몇 시부터 몇 시까지 일합니까? 보통 9시부터 6시까지 일합니다. Thì ở câu này là các bạn nhìn thấy đấy ạ, có từ chỉ thời gian thứ nhất 부터 và từ chỉ thời gian thứ hai 까지, tức là gì đấy? Từ thời điểm nào đến thời điểm nào. Để chúng ta sẽ chuyển sang nội dung ngữ pháp tiếp theo, mẫu câu 을 거예요. 을 거예요 sẽ nói về cái điều gì đó trong tương lai. Nó sẽ có một vài ý nghĩa khác nhau một chút. Các bạn sẽ xem cô Ưn Kiêng hướng dẫn nhé. 네. 오늘 저녁에는 비빔밥을 먹을 거예요. 네. 다음 주에 한국에 갈 거예요. 네. 이번 주말에 친구를 만날 거예요. 네. 자, 지금 여러분 지금 비빔밥을 먹어요입니다. 언제? 지금 먹어요. 어제도 먹어요? 어제 먹었어요. 그렇죠. 어제 먹었어요. 네. 그럼 오늘 저녁에, 내일, 나중에, 이따가, 다음 주에 먹었어요? 아니요. 먹을 네, 거예요입니다. 먹을 거예요. 지금 한국에 가요. 지난주에 갔어요. 네. 다음 주에 갈 거예요. 네. 이번 주말에 친구를 만날 거예요. 지금 만나요? 아니요. 아니요. 이번 주말에 만날 거예요. 네. Các bạn thân mến, ở màn hình này cô Kim đang hướng dẫn cho các bạn ý nghĩa thứ nhất của 을 거예요. Ở đây tất cả các cái chủ ngữ thì đều là gì đấy ạ? Ngôi số 1. Thế và trong trường hợp nếu mà chủ ngữ là ngôi số 1 thì mẫu câu 을 거예요 có nghĩa là gì đấy ạ? Nghĩa thể hiện ý đồ, kế hoạch của người nói. Chúng ta sẽ xem tiếp nội dung đằng sau nhé. 네, 다음 내용을 보죠. 유진 씨는 오늘 아마 안 올 거예요. 네. 아마 지금 극장에 사람이 많을 거예요. 네. 유진 씨가 이따가 와요? 아직 모르겠어요. 네. 하지만 생각합니다. 아마 올 거예요. 네. 지금 극장에 사람이 많아요? 잘 몰라요. 하지만 생각합니다. 아마 많을 거예요. 네. Các bạn thân mến, ở màn hình này thì lại là một cái tình huống khác. Ở đây các chủ ngữ không phải là ngôi số 1, ở đây các chủ ngữ là ngôi số 3. Và như vậy thì người nói chỉ có thể gì đấy ạ? Phỏng đoán về một điều gì đó ở chủ ngữ ngôi thứ 3 thôi. Như vậy cho đến đây các bạn đã học 을 거예요 với hai nghĩa. Nếu chủ ngữ là ngôi số 1 thì đấy là ý đồ kế hoạch của chủ ngữ. Còn nếu chủ ngữ là ngôi số 3 thì đấy là gì đấy ạ? Phỏng đoán của người nói về nội dung của chủ ngữ. 네. 을 거예요. 어떻게 씁니까? 봅시다. 여러분 저기에 으 있지요? 으가 있으면 무엇을 생각합니까? 받침. 네, 받침이 있습니까? 없습니까? 생각하십시오. 네. 받침이 없습니다. 거예요. 네. 갈 거예요. 있다 받침이 있습니다. 을 거예요. 읽을 거예요. 네. 알다. 리은 받침. 네, 르 받침입니다. 알 거예요입니다. Đấy. Ở màn hình này cô Kim vừa hướng dẫn với các bạn về cái gì đấy ạ? Sự lưu ý khi mà động từ có hay không có 받침 và với trường hợp 리은 받침. 네. 김 선생님, 박 선생님이 지금 어디에 계세요? 잘 모르겠어요. 하지만 아마 사무실에 계실 거예요. 네, các bạn vừa nghe tôi và cô Kim đối thoại với nhau. Tôi hỏi là thầy Park đang ở đâu? Thầy Park là ngôi thứ 3 đúng không ạ? Và cô Kim thì nói là gì? Chắc là, có lẽ là thầy ấy đang ở gì? Văn phòng. Đây là ý nghĩa phỏng đoán của 을 거예요 các bạn nhé. Để chúng ta sẽ chuyển sang nội dung tiếp theo, đấy là gì ạ? Bất quy tắc của động từ mà có 받침 là 비읍 받침. 네. 김치는 매워요. 어제는 아주 추웠어요. 네. 매워요. 사전에 맵다. 네, 맵다가 있습니다. 네. 어제는 아주 추웠어요. 사전에 춥다. 네, 춥다가 있습니다. 네. 하지만 여기에 춥다, 추웠어요 아니에요. 맵다, 매워요 아니에요. 매워요, 추웠어요입니다. 네, 어떻게 이렇게 되는지 봅시다. 네. 맵다, 춥다, 또 덥다, 고맙다. 네. 여기에는 모두 부가 있습니다. 부가 있습니다. 그럼
어요, 아요, 할 때 조금 다릅니다. 자, 같이 볼까요? 부가 있습니다. 그리고 뒤에 어가 옵니다. 그럼 부가 없습니다. 우가 됩니다. 그리고 여기에는 오가 없습니다. 해서 워가 됩니다. 네. 같이 볼까요? 덥다. 자, 모두 있습니다. 더워, 매워, 고마워. 네. 그래서 더워요, 더웠어요. 매워요, 매웠어요. 고마워요, 고마웠어요가 됩니다. 네. 다음 보시겠습니다. 부가 있습니다. 그리고 으가 있습니다. 그럼 부는 없어지고 여기 우가 됩니다. 자, 덥다, 맵다, 고맙다. 여기에 으가 있습니다. 그러면 더울 거예요. 더우세요. 자, 맵다, 매울 거예요. 아마 매울 거예요. 그리고 많이 매우세요 할 때도 매우가 됩니다. 고맙다, 고마울 거예요. 이렇게 됩니다. Dạ. Các bạn thân mến, ở nội dung mà bất quy tắc của động từ có piup patchim này, cô Kim vừa mới hướng dẫn với các bạn về trường hợp là gì đấy ạ? Khi mà động từ có piup patchim mà gặp các nguyên âm, đấy, thì các cái chữ p này sẽ mất đi. Thế nếu như mà gặp các nguyên âm ấy, thì cái chữ p này sẽ chuyển thành chữ u. Đấy là cái điều đầu tiên mà các bạn phải nhớ như thế trước đã. Thế và sẽ có tiếp những cái quy định về thay đổi ngữ âm nữa. 네. 같이 볼까요? 다시 봅시다. 춥다, 추워요. 네. 춥다, 을 거예요. 있습니다. 춥다, 부 어떻게 되지요? 없어요. 네, 되지요? 네. 그래서 추울 거예요가 됩니다. 네, như các bạn đang nhìn thấy ở đây, chúng tôi đang đưa ra một cái động từ tiêu biểu, ví dụ như là động từ chúc tả, lạnh. Thế thì chúng ta nhớ cái quy tắc là khi mà gặp các cái nguyên âm thì piup này sẽ mất đi và chuyển thành chữ u. Đây, piup này mất đi và chuyển thành chữ u, chúng ta có chu u. Đấy, thế chữ u này thì sẽ cộng với ơi đúng không ạ, thành chuồi. Thế và nếu mà chu u đấy mà lại cộng với chẳng hạn là như thế thì chúng ta coi như là không có cái patchim, đúng không ạ? Không có cái này và chúng ta sẽ phải lắp cái riêng vào đây. Chúng ta sẽ có chuul koeo. Các bạn hãy nhớ quy tắc là piup patchim thì gì đấy ạ? Gặp các nguyên âm thì piup sẽ chuyển thành u. Đây. Trường hợp tương tự tiếp theo là động từ topta. Các bạn sẽ xem nhé. Để topta chúng ta cộng với aoyo thì đầu tiên là gì đấy ạ? Topta cộng với nguyên âm. Vậy thì sao đấy ạ? Topta này bỏ chữ p đi, chuyển thành chữ o trước đã. Chúng ta sẽ có gì đấy ạ? Cộng với cả o cộng với io sẽ thành thuaio. Đấy. Tiếp theo cũng topta như vậy mà chúng ta lại cộng với ul koeo. Đây có gì đấy ạ? Một nguyên âm đúng không ạ? Thế thì cái chữ u này, chữ p này cũng sẽ chuyển thành chữ u. Đấy, chữ thành và lúc này chúng ta sẽ có gì đây ạ? Thuul koeo. Các bạn hãy nhớ như riêng với động từ topta, riêng với động từ topta này nó có một cái quy định về ngữ âm, lúc thì chuyển thành o, lúc thì chuyển thành u, đúng không ạ? Trường hợp nào thì cộng với o ạ? Khi nào mà nó gặp phải a o yo thì o, đúng không ạ? Đây là nguyên âm dương. Đấy, đây là nguyên âm dương thì nó sẽ phải cộng với a. Đấy. Thế còn trong trường hợp mà cộng với đây là nguyên âm âm thì cái trường hợp này chữ p này sẽ chuyển thành chữ u như bình thường. Các bạn hãy nhớ cái quy định này ở động từ topta, tức là đấy là quy tắc của piup patchim. Chúng ta sẽ xem trường hợp tiếp theo. Đây, trường hợp tiếp theo động từ chapta. Đây có patchim đúng không ạ? Động từ ipta, đây cũng có patchim đúng không ạ? Nhưng tuy nhiên riêng hai cái động từ này thì không thay đổi theo cái quy định của piup patchim. Có nghĩa là ở đây mặc dù có piup patchim nhưng mà hai trường hợp này không biến thành chữ u. Các bạn hãy nhớ động từ chapta và động từ ipta là nằm ngoài cái ngoại lệ này. Đây. Tiếp theo các bạn hãy nghe tôi và cô Kim nói chuyện với nhau. Kim 선생님, 오늘 날씨가 많이 더워요? 네, 많이 더워요. 네, 많이 더워요. 오늘 정말 많이 더워요. Các bạn nhìn thấy động từ topta ở đây đúng không ạ? Có piup patchim và cái trường hợp piup patchim này cũng chuyển thành chữ u. Để vậy nội dung bài học hôm nay đến đây là hết, thì các bạn sẽ chăm chỉ với những cái phần ngữ pháp mà chúng ta vừa mới xem qua nhé. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nói ở trang 237 sách giáo khoa. Tình huống đặt ra rằng là
sang năm các bạn định đi du lịch ở Hàn Quốc. Thế và các bạn sẽ phải gì đây ạ? Hỏi xem là điều kiện thời tiết ở Hàn Quốc như thế nào và các bạn sẽ cần phải chuẩn bị những nội dung gì để cho chuyến đi đấy. Thế vì thế cho nên là có cái sự khác biệt giữa điều kiện thời tiết nước này với nước khác. Chúng ta sẽ xem đoạn phim thoại trước nhé. 저는 8월에 한국에 갈 거예요. 그래요? 한국에서 뭐 할 거예요? 여행을 할 거예요. 그런데 한국은 8월에 날씨가 어때요? 8월은 아주 더워요. 그럼 어떤 옷이 필요해요? 반팔 옷을 준비하세요. 여러분은 다음에 한국에 갈 거예요. 친구에게 그때 한국의 날씨를 물어보세요. 언제 한국에 갈 거예요? 8월에 갈 거예요. 자, 여러분 8월은 무슨 계절입니까? 네, 여름입니다. 여름은 어때요? 네, 아주 덥다. 자, 덥다는 어떻게 말합니까? 아주 더워요 이야기합니다. 한국에서 뭘 할 거예요? 여행을 할 거예요 이야기하십시오. 자, 8월 날씨는 아주 더워요 이야기할 거예요. 그리고 친구에게 어떤 옷이 필요해요? 물어보세요. 자, 여름입니다. 그럼 반팔 옷이 필요해요. 반팔 옷을 준비하세요 하고 이야기할 겁니다. 자, 그러면 이것을 가지고 같이 이야기해 봅시다. 먼저 한번 따라 하십시오. 저는 8월에 한국에 갈 거예요. 그래요? 한국에서 뭐 할 거예요? 여행을 할 거예요. 그런데 한국은 8월에 날씨가 어때요? (8월은) 아주 더워요. 그럼 어떤 옷이 필요해요? 반팔 옷을 준비하세요. 자, 이번에는 저와 같이 이야기해 봅시다. 저는 A입니다. 여러분은 B입니다. 저는 8월에 한국에 갈 거예요. 그래요? 한국에서 뭐 할 거예요? 여행을 할 거예요. 그런데 한국은 8월에 날씨가 어때요? (8월은) 아주 더워요. 그럼 어떤 옷이 필요해요? 반팔 옷을 준비하세요. 그럼 이야기를 다시 한번 들으세요. 저는 8월에 한국에 갈 거예요. 그래요? 한국에서 뭐 할 거예요? 여행을 할 거예요. 그런데 한국은 8월에 날씨가 어때요? 8월은 아주 더워요. 그럼 어떤 옷이 필요해요? 반팔 옷을 준비하세요. 자, 이번에는 1월에 한국에 갈 거예요. 한국에서 뭘 할 거예요? 한국어를 배울 거예요. 자, 1월은 무슨 계절입니까? 겨울입니다. 겨울은 날씨가 어때요? 춥다. 자, 추워요지요? 아주 추워요. 어떤 옷이 필요해요? 코트하고 목도리가 필요해요. 코트하고 목도리를 준비하세요. 이야기합시다. 자, 그러면 이번에는 여러분과 제가 같이 이야기해 봅시다. 이번에는 여러분이 A입니다. 저는 B입니다. 여러분이 먼저 이야기를 시작해 보세요. 저는 1월에 한국에 갈 거예요. 그래요? 한국에서 뭐 할 거예요?
한국어를 배울 거예요. 그런데 한국은 1월에 날씨가 어때요? 1월은 아주 추워요. 그럼 어떤 옷이 필요해요? 코트하고 목도리를 준비하세요. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung đọc ở trang 244 sách giáo khoa. Các bạn đã đi du lịch ở nhiều nơi chưa ạ? Trong phần bài đọc ngày hôm nay của chúng ta sẽ đọc về gì đây ạ? Chuyến đi của Eugene. Đầu tiên các bạn sẽ theo hướng dẫn của cô Kim để đọc hiểu nội dung bài đã nhé. 여러분, 여기는 어디입니까? 네, 여기는 바베 호수입니다. 여러분도 자주 갑니까? 누구하고 갑니까? 여기에서 무엇을 합니까? 자, 바베 호수에 여행을 갔습니다. 그 이야기를 같이 읽어봅시다. 여름방학에 한국 친구 2명, 베트남 친구 2명과 같이 바베 호수로 여행을 다녀왔습니다. 호수는 크고 아름다웠습니다. 우리는 호수 근처에 앉았습니다. 조용하고 날씨도 따뜻했습니다. 하늘도 맑고 예뻤습니다. 먼저 여기까지 보겠습니다. 자, 어디로 여행을 갔습니까? 네, 바베 호수로 갔습니다. 혼자 갔습니까? 아니요. 한국 친구 2명, 베트남 친구 2명과 같이 갔습니다. 호수가 어땠습니까? 호수는 크고 아름다웠습니다. 날씨가 어땠습니까? 날씨도 따뜻했습니다. 하늘도 맑고 예뻤습니다. 날씨가 아주 좋았습니다. 자, 그럼 다음 이야기 같이 볼까요? 우리는 호수에서 사진을 많이 찍었습니다. 낚시도 했습니다. 그리고 물고기로 요리도 했습니다. 아주 맛있었습니다. 밤에는 호수 근처 나산에서 잤습니다. 밖은 추웠습니다. 하지만 나산 안은 따뜻했습니다. 여행이 아주 즐거웠습니다. 자, 호수에서 무엇을 했습니까? 네, 사진을 찍었습니다. 그리고 낚시도 했습니다. 자, 낚시를 합니다. 무엇을 잡습니까? 네, 물고기를 잡습니다. 그래서 무엇을 했습니까? 물고기로 요리를 했습니다. 요리가 어땠습니까? 아주 맛있었습니다. 그럼 밤에 어디에서 잤습니까? 네, 호수 근처 나산에서 잤습니다. 밤에 날씨가 어땠습니까? 추웠습니다. 나산도 추웠습니까? 아니요. 나산 안은 따뜻했습니다. 여행이 어땠습니까? 네, 여행이 아주 즐거웠습니다. Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung bài viết ở trang 246 sách giáo khoa. Theo những cái nội dung cho trước thì cô Kim sẽ hướng dẫn các bạn hoàn thành một đoạn viết về mùa hè của Hàn Quốc. 자, 이번에는 여름 날씨를 소개하는 글을 한번 써보겠습니다. 자, 이번에 같이 쓸 글은 한국의 날씨입니다. 여름이 몇 월부터 몇 월까지입니까? 한국은 6월부터 8월까지입니다. 날씨가 어떻습니까? 아주 덥습니다. 비가 자주 옵니다. 몇 월이 제일 덥습니까? 8월이 제일 덥습니다. 기온이 몇 도쯤 됩니까? 28도쯤 됩니다. 어떤 옷을 입습니까? 반팔 옷을 입습니다. 이것으로 여러분이 한국 여름을 소개하는 글을 한번 써보십시오.
Các bạn thân mến, chúng ta sẽ chuyển sang phần nội dung luyện tập phát âm. Ở phần luyện phát âm bài ngày hôm nay, các bạn sẽ học quy tắc. Nếu mà bắt chim của âm đứng đằng trước có riêng, gặp các cái âm ca, tờ, pờ, sờ, chờ ở đằng sau, thì lần lượt các cái âm này sẽ đọc nặng gấp đôi, đọc thành 2 ca, 2 tờ, 2 pờ, 2 sờ và 2 chờ. Các bạn nhớ nhé, riêng cộng ca thành 2 ca, riêng cộng tờ thành 2 tờ. Và các bạn sẽ nghe thử cô Kim phát âm chính xác những cái ví dụ này. 갈 거예요. 네, 할 수 있어요. 네. Các bạn hãy phát âm theo cô Kim nhé. 네. 갈 거예요. 갈 거예요. 네. 할 수 있어요. 네. 할 수 있어요. Vậy các bạn hãy luyện tập nhiều với nội dung phát âm trong bài ngày hôm nay đã học nhé. Các bạn thân mến, trong phần bài học ngày hôm nay của chúng ta, các bạn đã học các từ vựng và các biểu hiện liên quan đến khí hậu, thời tiết. Ở phần ngữ pháp, các bạn đã học mẫu câu cô nối giữa động từ này với động từ khác, tính từ này với tính từ khác, thể hiện ý nghĩa và ở trong tiếng Việt. Thế và các bạn cũng đã học mẫu câu 에서 가지, từ đâu đến đâu, trong thời gian hoặc từ đâu đến đâu, trong địa điểm. Các bạn cũng đã học mẫu câu 을 거예요 để thể hiện ý đồ hoặc là kế hoạch. Và các bạn cũng đã học động từ bất quy tắc có bắt chim là 비읍. Các bạn hãy luyện tập nhiều với nội dung các bài hôm nay đã học nhé. 여러분 이제 한국어로 날씨를 이야기할 수 있습니까? 한국 친구에게 베트남 날씨를 이야기해 주세요. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài học ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn ở các bài học tiếp theo. 감사합니다. 감사합니다.